cái mạch nhỏ nè, đó là mà thấy ở trên mấy cái shop Gundam người ta hay bán á, là dùng để gắn vô cái cục GN của cái này là size của MGMG á, 1/100 của gắn vô của Axia với lại Razer các kiểu á, là cái led này nó sẽ xoay, nó giả tạo cái hiệu ứng giống như cái trên con PG Razer, là cái cục của PG Razer là thật sự là nó xoay luôn các bạn, nó xoay bằng motor luôn, còn cái này là nó giả tạo lại, là led nó sẽ chạy theo vòng, cũng khá nhanh nhưng mà cũng khá đẹp. Theo mình là mình thấy như vậy là khá đẹp. Thì hôm nay mình mổ cái này ra để mình gợi ý hướng dẫn cho các bạn cái những ai mà không có quá rành về điện tử, hay là những ai mà ít khi nào làm led hay là ít khi nào làm điện ở trên mô hình của mình á, thì đều có thể làm được hết. Nhưng mà cái này yêu cầu có chút xíu kỹ năng thôi. Thì ở đây mình sẽ sử dụng tất cả những cái mà dễ ăn chơi, dễ mua được, không cần phải suy nghĩ nhiều ha. Ví dụ rồi bây giờ giới thiệu về cái con này cái bản mạch này là mấy cái led dán thôi, không có gì hết, có con chip ở giữa để chạy. Thì thường á khi bán theo bộ á, người ta sẽ cho mình cái cục pin nhỏ vậy nè, mà vậy anh chi mình làm là mình muốn có kéo dài ra, mình nối nó ra chỗ khác. Ví dụ mình đâu có nhất thiết là mình phải làm trên Axia hay là Razer đâu, mình có thể ứng dụng cái này vô mình làm nhiều cái khác khá là hay. Rồi ví dụ như rồi đi cục pin khi gắn vô thì cái phần này nè, cái phần phẳng ở dưới nè, đó là cực âm, còn cái này nè nó là dương ha. Bây giờ mình không có cục pin nhỏ thì mình chơi cục pin lớn luôn để ép nó vô thử coi nó lên không. Đó, đây nè, cái cục pin này mình đang sử dụng nó là 3V ha, là pin CR 2032 ha. Nè, nó có ghi là 3V nè. Còn cái cục nhỏ này nè, cái cục pin cúc áo nhỏ này nè, nó luôn luôn là nó 1,5V ha. Nên đó là lý do tại sao mà mình phải dùng 2 viên ở trong cái này. Đó, thì bây giờ mình không thích vậy. Đó, mình thích độ chế, mình thích ví dụ như tôi gắn cái này ở chỗ này rồi tôi dẫn dây ra chỗ khác. Đó, thì như mấy bạn thấy nè, đây là mình yếm vô thử đây nha. Đó, nó sẽ chạy nè. Rồi ở mấy cái shop thì người ta sẽ có nhiều màu khác nhau, ok tùy ý mình chọn thôi. Đây nó có công tắc, thì khi bây giờ mình làm á, mình giữ công tắc ở mình gạt qua vậy là tắt không, giờ mình giữ vậy luôn, mình không cần phải đổi chế, mình không cần phải chích nguồn hay gì hết trơn á. Rồi mình để trên vậy, chỉ cần phân biệt là cái này là dương, cái này là âm, xong. Thì ở đây á, mình sẽ sử dụng cái này là cái hộp để chứa cái cục pin CR2032 này nè, là nó là sẵn là nó là 3V luôn. Đó, giờ mình dễ là mình gắn vô thôi, gắn đúng chiều vô. Ở đây thì mình chưa thử xác định âm dương luôn, ít khi nào mình xài cái này nên là mình không có nhớ cái nào là âm, nào là dương hết. Vậy mình cứ thử thôi. Đây mình có con led, ok vậy là ngược rồi đó. Là đây là nó rồi, đúng rồi, mình gắn đúng chiều pin rồi. Đó, thì cái hộp led này nè, cái hộp pin này nè, mình thấy trên mạng bán khá là nhiều ha. Có thể là cái cấu tạo nó khác nhưng mà nó cũng chung nguyên lý à. Đó, thì bây giờ thì của mình là mình sẽ dùng cái cục pin này nè, cấp nguồn cho con này. Thì khi chúng ta làm ở trong một cái mô hình á, thì ngoài cái việc mà anh em nào hồi xưa giờ làm led nhiều á, thì anh em đã dư biết rồi. Còn những bạn nào mà ít khi nào làm led hoặc là cảm thấy thích cái này nè, mà có thể áp dụng vô những cái phần khác nhau ở trên bất kỳ một cái mô hình nào, không nhất thiết phải Gundam, thì mình thấy cái mạch này nó cũng vui. Đó, rồi ok ha. Cái hộp pin này á, là khi mà người ta bán cho mình á, là người ta có đính vô công tắc luôn. Thí dụ mà các bạn mua bình thường á, cái hộp chứa pin
CR2032 3V á, thì nó thường là nó chỉ có về thôi, dây âm dây dương, dây đen là âm và dây đỏ là dương, thế này thôi. Các bạn có thể tìm hiểu cái cách mà gắn thêm công tắc vô nếu thích ha. Bây giờ mình làm thử ha. Rồi bây giờ cái dương nè, nguyên cái từ đây qua đây nó là dương nè, để nó giữ cục pin. Thì bây giờ mình cắt nó ra, mình cắt bỏ nó luôn. Mình chỉ cần một đầu thôi, mình cắt bỏ nó luôn. Mình không cần nguyên cái này, to bự quá không thích, cắt dùng kèm cắt thôi. Đó rồi nè, âm nè, dương nè. Bây giờ mình sẽ hàn chì vô. Thì cái cách hàn chì như thế nào á thì các bạn có thể coi trên YouTube đầy ra. Đó, thì bây giờ mình sẽ hàn chì. Mình đấu dây vô cái cục pin này ha. Cái này vui lắm, mình ứng dụng vô nhiều thứ lắm. Mình gắn, ví dụ như mình gắn vô ống xả của những cái mẫu mà ống xả nó to đó, mình có cái ống xả mình cắm cho mấy bạn coi luôn, cũng hay lắm. Thì mình làm mô hình á, mình đính thêm mấy này vô thì nó tự nhiên nó làm cho mô hình mình sống động hơn. Thật ra là làm led không thôi là đã ok lắm rồi, nhưng mà ví dụ như chúng ta có khả năng thì chúng ta nên thêm những cái mà xung quanh ta không. Cái này nè, như cái này là mua ở trên Shopee nè, tất cả các shop bên Đam đều có bán ha. Bây giờ mình sẽ hàn chì vô. Còn nếu mà anh em nào mà không biết hàn chì á thì chịu khó coi YouTube luyện tập là sẽ được hết. Mình lấy cái này nó vui nè, mình thêm vô bất kỳ chỗ nào cũng được. Rồi bây giờ âm bây giờ mình sẽ vô cái này là âm nè, thấy không, cái giữa bự bự này là âm nè, mình đánh dây âm vô. Rồi dương nè, nãy gì dương vô. Dễ ăn chơi lắm, không có gì khó luôn á. Tại vì cái kích thước của cái Ginra này rất là nhỏ ha. Mình áp dụng vô được. Bây giờ hiện tại bây giờ thời buổi này nó có nhiều mấy cái kit to á. Đó, mình nhét nó vô. Đó, rất là dễ ha. Rất là dễ luôn. Không cần phải cầu kỳ gì hết. Nhiều bạn không thích nhiều led đó, nhiều bạn chỉ thích led mắt với lại led ở trong mô hình nó hắt ra thôi. Thì mình thấy cái này khá là hay. Cái tốc độ này là không có giảm xuống được nha. Các bạn nào có rành rọt á, thì thêm mấy cái dimmer hoặc là mấy cái ấy vô thì được. Nhưng mà bạn nào mà thêm điện trở vô thì nó chỉ giảm độ sáng của led thôi ha. Cái này là một cái mạch khá là đơn giản. Rồi bây giờ ứng dụng thì chúng ta làm gì? Ví dụ nha, cái bản thân CRB 1/35 của Trung Quốc đó, của Nova á, ở đây là cái phần cái bụng nè. Tự nhiên đó không? Tự nhiên mô hình nó khá liền. Cái điểm lên. Đó. Còn mình á thì mình thích gắn vô ống xả. Tại vì cái kích thước của cái này á nó vừa phải với một cái ống xả nè. Đó. Đó, thì tự nhiên ống xả mình nhìn nó hay liền. Rồi vậy thì bây giờ sẽ coi giờ tôi có nguyên con mô hình bự mà tôi sử dụng nguồn pin to hơn, pin khác, pin tiểu thì gắn vô được không? Được, nhưng mà miễn là 3V thôi nha. Nè ở đây á mình xài cái này được luôn, cái hộp đựng pin nè. Thì giờ mình thử cho mấy bạn coi ha.
cũng làm giống y như nãy thôi, mà bây giờ là mình lấy cái nguồn pin này ra luôn, mình bỏ nguồn pin này đi. Đó, thì thực ra khi mà đấu dây vậy nè, ví dụ như chúng ta không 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 hàng chì cũng được. Đó, mình đính cho các bạn coi, âm vô âm nha, dương vô dương. Nhớ là cái mạch này nè, mạch nhỏ nè, nó là 3V ha. Cũng dễ thôi, tại vì thí dụ như mà khi mấy bạn mua về á, người ta cho mấy bạn 2 cục pin. Đó, một cục pin nhỏ đó là 1V rưỡi. Đó, thấy không? Đó, nguồn thì mình tùy biến được, mình xài nguồn nào cũng được. Đó, thì bây giờ mình gắn vô thử cái ống xả nè. Đó, mình tận dụng mấy cái mình xung quanh ta luôn. Còn cái cục pin này nè, cái hộp đựng pin này nè, ví dụ như bên Gundam mình á, thì có cái cục led của tụi Bandai nó làm á, thì các bạn trích xuất nguồn từ đó ra cũng được, chỉ cần xác định được dây âm dây dương là trích xuất ra thôi. Đó, bây giờ mình gắn vô thử nè. Không, mấy bây giờ mình bỏ công tắc này ra luôn, mình không xài công tắc này. Đúng không? Cái ứng dụng nó khá là hay, tại vì á bây giờ mình làm ống xả đi, tôi gắn một cái led vô đẹp rồi, ok đẹp, mà ví dụ mà tôi muốn vui hơn, đẹp hơn á, chịu khó tôi làm cái này. Đó, thì nó hay, rồi mình chế cháo vô thêm, mình chơi mô hình mà, muốn sáng tạo thì vô biên rồi. Ok, còn đối với những anh em nào mà rành rọt về điện á, mà từ xưa giờ làm led nhiều rồi á, thì đây cũng là một cái để anh em thêm vô trong cái mô hình của mình để cho nó vui, chứ led tỉnh hoài nhiều khi nhìn cũng chán, đúng không? Đó, thấy không? Cái ống xả này nè là ống xả của một bộ resin, nhưng mà cái size này á là chắc chắn sẽ vô được những cái ống xả của những cái mẫu lớn của Bandai, ví dụ như Kasachuya nè, không, Kasachuya nè, hoặc là MG ESS nè, hoặc là những cái mẫu lớn mà nó có những ống xả lớn, nếu mà ESS Booster hay là ESS đó, thì nguyên một cái dàn của nó là mình gắn thêm này vô cũng khá là đơn giản, không cần phải quá phức tạp, mình lợi dụng chính cái điểm của nó luôn. Rồi khi mà mình gắn cái này vô nè, mình lợi dụng luôn, không, mình đính vô thêm mấy cái rồi mình che lại. Đó, đây là mình không có dán keo nha, mình làm thử cho các bạn coi thôi. Cái ứng dụng của nó là làm được nhiều thứ như thế này.